Nhưng mà mẹ bố ạ, bây giờ ấy thì được rồi, nếu mà bố mẹ đã đồng ý cho con tổ chức đám cưới thì con thấy thì con vui mừng rồi đấy. Còn bây giờ ấy thì hôm qua thì bố để con ấy cũng vào tìm thấy con, nhưng mà con nhất định con sẽ gặp được bố để con một lần nào đấy để con nói chuyện rõ ràng. Cái này 700 hay là đăng ký ở trên máy 400 thôi. Đó là hai cái ra một cái lai lai họ. Cái lai lai nó bán cái này 700 hàng như này thôi. Về điểm danh có tiền ra kêu một con là các bạn kêu lại ham nó bán cho một thế thì mới tiền thấy. Ê, đây tụi nó hả? Xem đây danh danh thì cái của con ơi, con đi làm gì? học kia kia quá.
bỏ túi cho cô lên ba bó đi. Nó còn can vào hết bằng này cao 1 mét. Nhưng mà cái câu nó không được 2 mét. Trôi từ ở trên Xuân Lộc thế nào? Đấy mấy cái cầu mấy cái cầu đi qua đấy gần muốn vượt. Có 5 đi đã. Làm gì nào cô? Các con nghe tính gì đâu. Cô lấy đến hồi đi cái gì để mình ra cũng được rồi. Trời. Qua cô ạ. Hôm qua nhỉ? Vâng. Mẹ đâu ạ? Mẹ trong nhà mà. À. Không phải nhận. Mày đang đi cái này của? Mẹ đang đi chỗ lợn kia. Thế con về con không thấy
con hôm qua con vừa mới về nên là con cũng bảo là hôm nay con lên đây có một chút chuyện nó hỏi bố. À bố ơi, thì hôm nay con cũng vợ con thì hôm nay vợ con với mẹ vợ ấy, thì mẹ đi chợ nên là hôm nay con không đi nữa. Thì hôm nay con cũng lên hỏi một chút chuyện. Bố. Thế có chuyện gì con cứ nói đi. Thì hôm qua có một ông cũng tầm tuổi của bố ấy, thì nó vào trong nhà của con đấy, thì nó bảo là nhận đấy là bố của con, nhưng mà thực ra đến người đấy con chưa nhìn thấy bao giờ nữa. Đấy là vấn đề của con đấy. Ngày xưa là con lúc con bé, con 2 tuổi ấy, thì nó bỏ hai mẹ con của con đấy. À chính là ông đấy là bố của con à? Đấy, chính thằng này đó. À, Hôm qua nó vừa đến đây, bố không cho vào nhà đâu. à thế à? Đấy. Thế con thấy chú ấy bảo là chú ấy vào đến đây thì chú ấy cũng nói bảo là cứ nhận là bố đi, nhưng mà thực ra con cũng chưa nhìn thấy bao giờ nên là con không dám nhận. Như thế này là ở đấy qua nó mới đến đây xong là bố không cho vào nhà đâu. Thế con ạ, bố nói với con này, đấy ông kia ấy, nó về đến đây đấy, từ hôm qua nó lên đến đây vì nó con đừng có đi theo nó nhớ. Bây giờ con có công ăn việc làm thì nó mới về tìm con thôi. Ngày lúc còn bé kia nó bỏ hai mẹ con của con đấy. Vâng, bố nói thế thì con cũng hiểu rồi. Nhưng mà thực ra ấy, cái người đấy thì bảo là bố đẻ của con thôi. Từ ngày xưa đến giờ, từ lúc con còn nhỏ đến giờ đến hôm qua thì con mới gặp một lần. Đấy, bây giờ cái chú ấy cứ bảo là con nhận đấy là bố đẻ, nhưng thực ra ấy, con cũng chưa dám mua. Thế con ạ, cái đấy bố của con này mà ngày xưa bé từ lúc 2 tuổi ấy, bỏ hai mẹ con đấy, thì bây giờ con có công ăn việc làm thì nó mới tìm con thôi. Ngày xưa nó thương con lắm, nó không bỏ hai mẹ con của con đâu. Thế bây giờ tốt nhất bố khuyên con đừng có đi theo nó. Bây giờ nó biết con có công ăn việc làm, nó mới về dụ dỗ rồi. Đấy, con đừng có đi theo nó nhớ. Thực ra cái ông con nó nói thế, thực ra đúng ông đấy là bố đẻ của con rồi. Đấy, đúng vấn đề của con đấy. Cho con ngày xưa nó chê mẹ nghèo thì nó mới bỏ con. Thế à? Đấy. Bố, thì hôm qua cái chú đấy vào đây ấy, thì bảo là bố đẻ của con ấy, thì vào đây thì có gặp mẹ không bố? Mẹ không ở nhà, À thế à? mỗi bố ở nhà thôi. Thế gặp mỗi bố gì? Gặp mỗi bố thôi. Thế con ạ, hôm qua nó về đến nhà bố đây, xong rồi thấy nó muốn vào nhà bố thì bố không cho vào nhà. Nó gọi thế bố mấy tuổi đi lại. Thế lúc đấy nó về dưới đi vào nhà con không? Đấy, buổi chiều hôm qua thì vào đến nhà con kia tìm con là con cũng đang làm cái cổng kia thì con cũng không biết người đấy là ai, thì là con cũng không cho vào nhà đâu bố ạ. Không cho vào nhà thì thế lần sau đừng có mở cửa nữa, nó vào nhà nó mới rủ rỗ xong đi theo nó ấy, này đấy. Nhưng mà thực ra bây giờ hôm nay bố nói như thế thì con cũng biết như thế, thì hôm nào con sẽ, nếu mà bố để con vào ấy thì con sẽ ngồi nói chuyện với bố để con. Nhưng bây giờ mà thực ra đấy là cũng bố của con thật, nhưng mà từ lúc con còn nhỏ ấy thì bố cũng không lao nuôi dưỡng con, nhưng mà bây giờ bố đến thăm con thì con vẫn có thể là chấp nhận đấy là bố của con, nhưng mà con vẫn nói chuyện đàng hoàng. Bây giờ nó vào đến nhà con đừng có nói chuyện với nó được. Bây giờ nó rủ rỗ con ấy, thế con có công ăn việc làm thì nó mới về rủ rỗ ấy. Chính nó thương con thì nó không bỏ từ bé rồi. Bây giờ mấy chục năm rồi, sau nó mới biết con có công ăn việc làm thì nó mới tìm đường, tìm hỏi về đường ấy, thì nó mới vào đến đây. Tốt nhất con không phải nói chuyện với nó. Con tìm nhà mẹ. Vâng. Con về rồi. Mẹ, con chào mẹ. Con về à? Vâng, con về từ đấy. Mẹ đã làm gì đấy? Mẹ đi sửa trong ạ. À, mẹ vừa bắt lời. Thế con về con không đưa vợ con về nhà. Dạ vợ con với mẹ vợ đi chợ. Mẹ.
lúc con đi theo mẹ lúc được 2 tuổi thì bố con cũng lấy đưa hai con mình về. Thì hôm qua ấy thì có một chú đi vào đến nhà của con thì mà nhận thấy là bố đẻ của con, nhưng mà thực ra cái người đấy thì con chưa từng gặp bao giờ, mà bây giờ có cả bố đây, lúc đấy bố cũng nói là đây là bố đẻ của con, nhưng mà bây giờ con muốn hỏi mẹ mà người đấy có phải là bố đẻ của con thật không? Phải là con. Hôm qua mẹ đi nương mẹ không ở nhà. Thế. Về đến nhà thấy bố bảo là các con về đến nhà rồi. Thì thực ra ấy bố ạ, bây giờ hôm nay cũng có cả bố cả mẹ cũng ngồi đây đấy. Thì hôm qua thì cái chú kia vào là cứ bắt là con nhận đấy là bố đẻ của con, nhưng mà con cũng chưa gặp bao giờ, nên là hôm nay thì bố nói như thế và mẹ cũng đã xác định như thế. Thì hôm nào nếu mà bố đẻ của con lần vào một lần nữa đấy thì con hãy mở cửa cho vào để con nói chuyện với bố đẻ con, hỏi tại sao ngày xưa lúc đấy tại sao lại bỏ rơi hai mẹ con mình. Chỗ đấy thì con phải hỏi rõ ràng nguyên nhân chỗ đấy. Thôi con ạ, mở cửa cho nó vào không? Tốt nhất nó bây giờ nó về lười với con đấy. Bây giờ con có ai cho làm thì nó mới về lười rồi. Con thì nghiên cứu đừng có vào mở cửa cho nó vào. Đúng đấy con ạ, bố không nói đúng đấy. Vâng. Ngày xưa bố đẻ thì chê nhà mình nghèo. Thì ra thế. Nhưng mà bố ạ, mẹ bây giờ có cả bố cả mẹ ngồi đây thì thực ra thì hôm nay bố cũng đã nói thế, mẹ đã nói thế, đấy là xác định đấy là bố đẻ của con. Thì hôm nào đấy bố đẻ của con vào trong đấy thì con vẫn có thể nói chuyện với bố con, hỏi nguyên nhân lý do tại sao ngày xưa lại bỏ hai mẹ con mình, vì đấy là bố đẻ, dòng máu của con từ đấy ra nên là con vẫn tôn trọng, đấy là người bố của con. Con ạ, con nói với con này, bố sắp chuẩn bị là tổ chức đám cưới cho con rồi, nhưng mà bố đẻ của con này về quấy rối thế này không được. Vâng, con nghĩ là chắc chắn là bố đẻ của con chứ không phải là vào để mà quấy rối này cái kia đâu bố ạ. Ra thì chắc là vì hôm qua cũng thấy bố nói bảo là công việc riêng của gia đình thì đấy từ trước đến giờ vẫn không có sắp xếp được thời gian để đến thăm con, nhưng mà giờ lớn thì mới lên thế, nói thế thì ra đây con cũng không biết, vì ngày xưa con còn nhỏ, lúc đây con còn có được 2 tuổi con theo mẹ. Anh gọi đi, ai gọi nghe Mẹ vợ con chắc là đi chợ về nên là gọi con luôn này. Đây là gọi. gọi cái gì? Alo. Vâng ạ. Vâng, tí em về em đã gọi cho sếp nhé. Vâng. Dạ gọi Sếp của con gọi gọi bảo là ngày kia đi làm sớm. phải sớm rồi. Bố cũng đi xem được ngày rồi, chẳng qua con có được nghỉ không? Thì bây giờ bố đi xem được ngày tổ chức đám cưới cho con đấy gì. Đấy. Thì bố phải báo trước cho con thì con mới biết, chứ đằng này thì bố nói một phát làm sao con biết xin nghỉ được. Một đám cưới các bạn cả một đời người, bố mẹ tổ chức cho con ít nhất con phải xin nghỉ 1 tuần hoặc là 2 tuần rồi còn là vì này kia thì mới được. Không, bố vừa đi xe về thôi, chẳng qua sang tháng rồi. Sang tháng mới được tổ chức mà mình biết chưa xuống dưới xin bà sang ga xong bố để có được tổ chức không? Con là cứ xin nghỉ đi. Xin nghỉ khoảng được 1 tháng này. Về nhà mẹ cũng làm đám cưới cho con. Bây giờ thì con thì xin nghỉ lâu này cũng được đâu mẹ. Thực ra ấy, nếu mà xin nghỉ tầm 10 ngày, 10 hôm thì được. Còn đằng này thì để sếp con vừa mới nghỉ được có 2 hôm thì sếp đã dặn là ngày kia đi rồi, sếp mỗi lần con chỉ được nghỉ 4 ngày thôi, nên là cố gắng sếp ấy. Sếp bảo là nhà xa thì còn cho nghỉ nhiều thêm một tí, còn người ở gần người ta chỉ cho nghỉ phép 1-2 ngày thôi mẹ. Đấy. Nên là bố mẹ nếu mà xem được ngày tổ chức đám cưới cho con ấy thì con cố gắng xin sếp nghỉ 1 tuần đấy thôi. Còn cái này thì mình đã biết ngày đâu, bố chỉ bảo là đi xem tháng sau thôi mà mẹ. Con thì cứ xin nghỉ đi. Xin khoảng 10 ngày đấy. Xem bố đi
qua thì bố để con ấy cũng vào tìm thấy con, nhưng mà con nhất định con phải sẽ gặp được bố để con một lần nào đấy để con nói chuyện rõ ràng. Từ nay về sau con mới biết nhận đấy là bố đẻ của con. Không, bố cấm con không theo bố để của con bây giờ lừa con đấy. Biết, con biết là thế, nhưng mà đấy cũng là máu mủ của con từ đấy ra, nên là con vẫn là tôn trọng với là bố của con. Nên là bây giờ bố mẹ đã nói như thế thì hôm nào con chỉ cần gặp nói chuyện thôi, chứ con không phải là con nghe theo ai. Bây giờ bố là bố ruột con, nhưng mà con vẫn tôn trọng. Từ ngày xưa bố nuôi con từ nhỏ, nuôi con đi ăn học, bây giờ con vẫn là đây là ngôi nhà của con ở đây, chứ con không nghe ai dụ dỗ đi đâu. Hôm đấy thì là ghét con rồi, con còn đi gần nó làm gì? Bây giờ mẹ nói thế thì không đúng đâu mẹ. Bây giờ tuy là ngày xưa bố đẻ con không thương hai mẹ con mình nên mới bỏ rơi hai mẹ con của mình, đến bây giờ bố dựa với lấy con mẹ với con về đây nuôi, thì thực ra ấy thì con vẫn thấy thương, vì con cũng không biết chuyện ngày xưa như thế nào, nhưng mà có một ngày nào đó con sẽ gặp bố đẻ con để mà bố đẻ của con ấy nói chuyện xem như thế nào. Đấy, bố cơ con không được cái chuyện đấy. Bây giờ nó chỉ lừa con thôi. Bây giờ tốt nhất không liên quan đến đấy. Bố chỉ nói thế. Tốt nhất là không liên quan đến bố đẻ của con nữa. Vâng. Được không? Cứ biết thế, vâng. Thì con ngày kia con được nghỉ 4 ngày thôi, hôm nay là ngày thứ 2 rồi. Thế là sếp phải gọi con đi làm rồi, nên là đến hôm đấy con về thì nếu mà có thời gian thì con sẽ đưa cả vợ con về đi chơi một buổi, xong là con là đi làm luôn. Thì khi nào con về thì con cứ xin sếp nghỉ đấy, nghỉ xong rồi bố nó lại đi sang bên vào gọi xem ngày cái tích đấy. Vâng. Chốt ngày cưới con ạ. Vâng. Thế con nói hai vợ chồng con thì lấy nhau lâu thế này thì chưa có em bé à? Mẹ nói chung là có tin vui rồi mẹ, và có được hơn 2 tháng rồi. Thế là vui quá con ạ. Vâng. Bây giờ thì vợ con đang mang bầu. À, thế mẹ vui quá. Vâng. Thế con thế vợ con được mấy tháng rồi? Được hơn 2 tháng rồi. Thế vui quá. Vâng. Đấy. Vâng, thì mấy hôm xuống thăm con nhỉ? Để hôm nào hai ông ba mình sắp xếp để xuống thăm. Đấy. Và bây giờ vợ con có em bé rồi, nên là vợ con cũng không được đi lại nhiều, với lại làm việc thì con cũng hạn chế không cho đi làm việc đâu bố ạ. Đúng rồi con ạ. Thế là đúng ấy con ạ. Vâng. Đến hôm nào thì bố mẹ sắp xếp thời gian xong thì xuống dưới nhà con, thì vợ con lúc nào cũng ở nhà mà. Vâng. Vợ con không biết nói, hay là vợ con lúc nào cũng hành động, thì sau này vợ con về nhà bố mẹ cũng biết là sẽ biết hành động thế nào, thì nhìn quen là biết rồi bố ạ. Đúng rồi. Khi nào con đi làm sắp về thì con gọi bố với mẹ xuống. Vâng. Thế hôm nào con, thế đợt này con đi làm chắc được tuần là con lại về mà. Thế được. Với lại vợ con thời gian ngày mang thai đầu ấy thì cũng hay đau bụng. Được rồi. Vâng. Nên là con mới bảo là vợ con hạn chế đi lại nhiều. Rồi thế đi làm về ít thôi con ạ. Vâng. Thì bây giờ mình dùng bếp ga rồi, hơi cánh củ đừng tiếc nữa. Vâng. Thế con biết rồi. Con à? Dạ. Con đi đưa vợ con đi chụp chiếu chưa? Rồi mẹ, đi siêu âm rồi. Đi siêu âm vừa rồi thì con đưa đi, thì không vừa rồi mẹ vợ con lại đưa đi siêu âm lại. Bảo đau bụng, cũng hay đau bụng ấy. Mấy tháng đầu thì chắc là đi lại nhiều nên đau bụng mẹ. Con đi siêu âm thì chắc chắn có chưa? Có rồi, chắc chắn rồi mẹ. Vâng. Bây giờ thì chắc là cuối vào tháng 12 cũng gọi là bước sang năm thì mới sinh mẹ. Thế chúc mừng con nhé. Vâng. Sinh nhé. Vâng. Con cảm ơn mẹ nhé. Vâng. Vâng. Thế hôm nào bố có thời gian thì bố với mẹ xuống. Đấy, hôm nào khi nào xuống đi, mà khi nào con đi làm về thì alo bố với mẹ xuống. Vâng. Mang gà xuống. Vâng. Mẹ ơi, bố thì giờ cũng muộn, con về đi. Này mẹ vợ con đấy, vợ con đi chợ biết đã về chưa? Bây giờ muộn rồi, con ăn cơm xong mới về. Thôi mẹ, vì lợn nhà con giờ cũng vừa mới đẻ, con còn về lấy thức ăn cho lợn ăn nữa mẹ. Vâng. Nhưng mà bây giờ muộn rồi,
giờ con cũng biết đấy là bố để con đi hôm nào. Cái chỗ đấy còn con gặp thì nói chuyện thôi, còn thực ra con cũng không nghe theo lời bố để con thế này kia, bố cũng phải lo đâu nhé. Bây giờ con cũng lớn rồi. Ngày xưa bố để con ấy cũng là đấy là bố để con không có công la nuôi dưỡng con, nên là từ bây giờ con cũng chẳng nghe đâu. Và là bây giờ chắc là bố cũng nghĩ lại thì bây giờ bố biết con thì bố mới quay lại để thăm con nữa. Bố ạ, không ra phải có gì nữa. Tốt nhất như con thì cảnh giác nó hôm nay nó hơi bị lười ấy, còn bây giờ ấy. Thế con phép con về đây nhé. Mẹ, cơm Thế này con có ăn cơm con có thể đấy chứ con về nhớ thế. Vâng, con Khi nào về thì đi việc về thì alo cho bố. Vâng, vâng. Bố mẹ xuống nhé. mẹ nấu cơm chín rồi đấy, mẹ ăn cơm đấy con. Con về nhé, mẹ nhé. Vâng, con ạ, nếu con thì về nhớ thế. Vâng. Con mấy hôm ngày mai, tối mai bố sẽ xuống thăm. Vâng. Con có đi làm việc. Vâng, vâng. Nhớ con nhá. Con về đây mẹ ơi, bố ơi. Vâng, thế con về nhá. Con nhá. Vâng. Thế còn bây giờ trước mà cơm không có con, bây giờ mà có con là mừng lắm, con vợ. Bây giờ mừng lắm. Đấy. Thế hôm chắc không có mày nữa. Bố mẹ là sống đi thăm con. Đấy, con đâu. Thì bà bây giờ con dâu có em bé rồi, bây giờ ngày mai là đi xem lại người đi, sau này nó lớn lên là gì nữa thì bụng to thì cưới nó sống. Đúng rồi, đúng không? Đấy. Đường trơn thế này mẹ không dám lái xe xuống đâu, nỏ ngá có cả con nữa mẹ không dám đè xuống sợ, để cái xe ở trên mà chồng con cứ thấy đi lại suốt mẹ sợ lắm. Chồng con về bảo lấy xe của mẹ về, chắc chưa về đâu. Chồng con chưa về đâu, chưa đóng cửa. Vợ mình về sao không dám lấy xe xuống nhà nhỉ? Lại để xe đây chứ. Chắc cái đường chân này không dám lấy xuống rồi. Phải hỏng. Nhìn đắp. Chồng con sao lâu thế nhỉ? Sáng đi cùng nhau này. Là đi lên đấy không gặp. Bố mẹ chồng của con ở nhà. Về rồi. Đi ăn mở cưới.
Lấy chợ đâu không mẹ? Bình thường. Đi lâu rồi. Về được một lúc. Phải thì ngon đi. Mua chục trôm mới này chợ không đồng mấy đâu. Chẳng qua mình không nhặt được cái rau nhặt đi cái gì ở cái mùa mà. Ngon nhỉ. Hôm nay đi cũng gặp, đi buổi sáng lúc con đi thì không gặp, còn con sang quán uống nước thì chờ một lúc. Bố mẹ thì Nói rồi là con nhỏ rồi thì bố cũng nhận bảo là hôm qua có cái ông bố đẻ của con ấy cũng bảo đến đấy hỏi, xong là không biết tại sao bà bố đẻ con lại biết tìm đường vào đây. Chắc là có người chỉ thì ông cái mới biết. ông ra đây ông chẳng nói mà ông vừa đi vừa hỏi này. Tôi biết. Chắc cho họ nói thì bố đẻ bảo là đấy là bố đẻ con thật mà. Thế là Thế con mới nói với mẹ bảo là với bố bảo là bây giờ cũng bố với mẹ thì cũng đấy là xác nhận đấy là bố đẻ của con rồi, thì hôm nào đấy mà ông ấy vào ấy thì gửi mở cửa cho ông ấy vào xem nói như thế nào. Thì sáng con đi thì mẹ con cũng bảo là ngày xưa thì bố đẻ con cũng bảo chê này kia, cũng là hoàn cảnh này kia, xong là bố đẻ con mới bỏ hai mẹ con. cho nên ông mới thấy khó nói. Chẳng thấy nói chẳng rõ nguồn gốc là ngày xưa như thế nào. Ông nói thế là bố đẻ con tìm về đến con rồi. Nhưng mà đợt trước về mấy lần rồi, về đến nhà chỗ con ở ấy về mấy lần rồi, nhưng mà chắc là bố dượng con không có biết. Như thế. Mà em ạ, lúc anh đi ấy thì mẹ anh cũng hỏi bảo là anh lấy vợ lấy em lâu thế mà chưa có em bé, thì thôi đằng nào thì giờ em cũng có em bé như thế rồi thì anh cũng chả giấu bố mẹ anh nữa. Anh cũng nói luôn cho bố mẹ anh để cho bố mẹ anh vui. Thế là anh nói là bố mẹ anh cũng bảo là vui lắm, bảo là bây giờ biết tin có em bé rồi thì hôm nào bố mẹ anh sẽ xuống thăm. Đấy. Con nói đến chuyện là vợ con có thai cho bố mẹ con biết rồi. Vâng, con nói rồi mẹ. Thì nói chung thì đấy cũng là mẹ của con, thì bố gia đình trong gia đình, người trong gia đình thì con chả giấu làm gì giấu, sau này thì bố mẹ cũng biết mà. Cái chuyện đấy trước sau cũng biết thôi, mà mẹ nghĩ cũng nên nói cho ông bà biết. Vì bây giờ ông bà cũng thấy sống khác rồi thì người trước nữa. Với lại bố ông của bà biết cũng được không? bố của con cũng bảo là hôm vừa rồi là bố của con đi xem ngày rồi, bảo là trong vòng năm nay là được cưới. Thế là với lại mẹ con cũng bảo là con đợt này xem con đi xin nghỉ 1 tháng không để về tổ chức đám cưới luôn. Thì con cũng nói thật thì công việc của con ấy, thì nếu mà xin đám cưới thì cũng chỉ được nghỉ 1 tuần đến 10 ngày trở lại thôi, chứ và cả tháng thì nhà nước công ty người ta không cho nghỉ đâu. Không cho đâu. Cái đấy thì ở nhà mình cứ sắp xếp hết, xong là đến ngày cưới thì đến ngày cưới con chỉ được nghỉ tầm 1 tuần hoặc 10 ngày thôi, không được nghỉ lâu thế đâu. Thế con nói cho bố mẹ con biết, bố mẹ con nói thế nào? Bố mẹ con thì cũng vui mừng thôi, bảo chúc mừng thôi, bảo là mong mãi thì mới được có một người cháu. Mẹ cứ tưởng con không dám nói cho biết. Nói cho biết thì cũng tốt thôi. Hai bên đều quan tâm lẫn nhau, vợ con đỡ phải ý chuyện này chuyện kia, ý nhiều quá, còn cứ áp lực trước thì suy nghĩ nhiều quá cũng sợ ảnh hưởng đến thai. Mẹ cũng mong là ai cũng hiểu cho vợ con, xong là thông cảm cho, không nghĩ những chuyện cứ chê này chê nọ để đỡ áp lực đi, cho nó sống thoải mái. Áp lực đến cái đứa trẻ. Vâng, em ạ. Bây giờ bố mẹ cũng biết như thế rồi, bố mẹ cũng mừng lắm. Và bố mẹ cũng hẹn bảo là từ hôm nào có thời gian thì bên đấy cấy xong hết thì nó xuống, cả mẹ bố nó xuống chơi. Xong bố con bảo là xuống để nói chuyện với xin nói chuyện với bên mẹ đấy, xong là để xin làm đám cưới luôn. Đấy. Mà cái chuyện này đấy, kể cả bố dượng con với bà Nguyệt nữa, mẹ cũng nghĩ sau này cái bụng của con tiếp sau cũng to lên, cứ nên nói cho họ biết đi. Vâng. Bây giờ ai cũng thấy tốt với mình, từ trước mẹ mới về thì ai cũng thấy gây khó khăn cho mình, mà bây giờ chắc họ cũng hiểu dần rồi. Cũng thấy ai cũng tốt với mình, họ tốt với mình cũng tốt với họ. Nói cho những người thân xung quanh của mình biết đi, cho
họ phải nghĩ về con, xong là con đỡ vợ con đỡ áp lực.